Cảm ơn chị đã theo dõi đến cuối video này. Để có thể theo dõi những video mới nhất, anh chị có thể nhấn nút theo dõi và cho em xin một lượt like, share để có thêm nhiều động lực ra nhiều nội dung hay hơn nữa. Hẹn gặp lại anh chị trong những video sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại.